Bụng tay á. Chơi ba này phần như lại phải chua kì chua càng to mày như đâu nó chua này sẽ tông man muối thế đấy ông mẹ làm con gì hả làm Bơi ngay tiệm năng
trăm không có cái về vay để cho ông làm đi dùng cái trang đó chứ rồi ngay từ nay đá rồi này, xong này trắng gặpជំniên thằng đã phụ thuộc sọc thằng bị sao